Chào các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking món chay ngon. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là nước mắm, cách làm nấu nước mắm chay nha. Đây là cái chén nước mắm chay của mình nấu đó các bạn, mình mới nấu xong. Giờ các bạn thấy cái màu nó rất là trong ha, màu vàng tự nhiên rất là đẹp luôn các bạn. Nguyên liệu thì mình rất là dễ tìm, mua ở tất cả các chợ thì các bạn có thể mua về mình nấu ăn để nhà nữa các bạn. Các bạn nấu như thế thì các bạn để vô ngăn mát tủ lạnh để mình ăn có thể được vài ngày. Các bạn thấy mình để vô trong keo nó cũng rất là trong ha, cái màu rất là đẹp luôn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Bây giờ tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu với các bạn cái nguyên liệu ha. Nguyên liệu để mình nấu nước mắm chay. Trước tiên thì mình sẽ có đây là một trái khóm đó các bạn, nhiều chỗ còn người ta gọi là dứa hoặc là thơm. Thì mình sẽ sử dụng một trái khóm lớn, các bạn sẽ gọt vỏ ha, mà các bạn không cần phải lạng mắt nó ra đâu, các bạn để nguyên cũng được. Muối nè, bột ngọt nè, thính gạo á các bạn, mình rang nhà nữa các bạn. Thì tiếp theo nữa sẽ là một chén đường ha, là một lít nước lọc các bạn, để chúng ta cho bếp tới mần nha. Rồi tiếp theo thì bắt đầu thì chúng ta sẽ cắt cái trái thơm ra làm đôi, để chúng ta chẻ nó ra để mình xắt cho nó nhỏ ra nha các bạn. Các bạn xắt nhỏ ra, xắt nhuyễn nhuyễn ra đây các bạn, cái xắt mỏng mỏng ra như thế đó. Các bạn cứ xắt mỏng mỏng nó ra đi. Rồi chúng ta sẽ xắt mỏng ra như thế này các bạn. Mình xắt cho nó thật mỏng ra nha. Rồi chúng ta sẽ băm nó ra luôn các bạn. Các bạn băm nhuyễn nó ra luôn. Các bạn băm cho nó bẹ nhỏ ra ha, nhưng mà chúng ta không cần phải băm nhuyễn cho lắm, cho mấy, chỉ cần băm nhỏ nó ra đặng chúng ta xào cho nó đó. Thì các bạn băm như vậy nè, cho nó nhuyễn ra như thế đó các bạn, cắt cho nó nhỏ nhỏ ra ha, để một lát nữa mình xào cho nó dễ ha. Thì các bạn không cắt cho nó nhỏ ra cũng như thế, con băm nhỏ ra như thế cũng được, thì các bạn cắt miếng như mỏng mỏng miếng như vậy cũng được. Thì các bạn cứ để như thế thì các bạn xào nó lên. Còn mình thì mình không thích để miếng lớn, mình để những miếng nhỏ vậy các bạn, mình xào nó sẽ mau hơn ha. Mình còn băm nãy giờ còn bao nhiêu nữa là nó hết cái trái khóm của mình rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ để cho nó vô một cái thau ha. Các bạn thấy mình băm nó được một ít rồi đó, giờ còn một ít nữa mình sẽ để vô trong thau luôn, cho là nó xong rồi đó các bạn. Mình sẽ băm cho nó nhuyễn như thế đây, không cần cho nó nhuyễn mấy các bạn. Các bạn không băm thì các bạn cũng có thể bỏ vô trong cái cối quay sinh tố á, các bạn xay nó ra nha. Thì mình đã băm xong rồi đó các bạn. Thì tiếp theo thì mình sẽ cho thính vào các bạn. Đó là cái chén thính của mình sẽ cho vào đó là 2 muỗng ha, 2 muỗng thính. Thì các bạn ướp thính nó với lại thớm của mình á, thơm của mình nó khoảng chừng 5 phút ha, cho nó ngấm vào trong cái thơm á các bạn, cho lát nữa mình xào nó lên nó sẽ thơm hơn nha. Mình nấu nó sẽ ra cái mùi nước mắm hơn á các bạn. Các bạn để thính thì các bạn trộn đều nó lên. Đó, thì mình đã trộn xong rồi, giờ mình sẽ để cho nó khoảng 5 phút nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt lên một cái chảo ha, để cho chảo mình nó nóng á các bạn. Thì các bạn sẽ đổ cái phần thơm của mình vô trên chảo nè, để mình xào nó nghe các bạn. Các bạn xào cho thơm mình nó chín ha. Đó, các bạn xào cho nó chín đi các bạn, cho nó mọng, chuyển sang một cái màu vàng sẫm hơn nha. Thì lúc đó thì chúng ta mới cho nước vô các bạn. Đó, thì các bạn xào khoảng chừng từ 5 phút là nó đã chín cái phần thơm của mình rồi đó. Các bạn cứ xào như thế, các bạn nhớ chở đều tay nha, để hôm ấy là thơm của mình nó sẽ bị khác đó các bạn. Đó, các bạn thấy thơm của mình nó sẽ chín nhiều đẹp hơn ha. Giờ chúng ta sẽ cho nước vào nha các bạn. Mình sẽ cho 1 lít nước lọc vào ha, để các bạn nấu cho nó kẹo lại nha các bạn. Thì các bạn để cho nước lọc vô.
thì các bạn để khi mà cái nồi nước, cái chảo nước dứa này của mình, cái nước thơm này của mình nó sôi lên đó các bạn. Khi mà nó đã sôi lên thì các bạn thấy bọt thì các bạn vớt bọt nha, vớt bọt đang cho cái lát nữa mình lượt cái phần nước mắm của mình nó sẽ trong hơn nha các bạn. Các bạn để cái bọt đó thì cái nồi nước mắm của mình nó sẽ không có được trong. Thì các bạn gặp bọt thì các bạn cứ vớt hết đi. Thì nó càng sôi lên thì nổi bọt nó càng nhiều á các bạn. Thì các bạn cứ vớt nó hết. Thì cái nồi nước của mình một lát nữa nó sẽ rất là trong. Bây giờ thì rồi bây giờ mình bắt đầu mình sẽ để muối vô nha các bạn. Đó, bây giờ nó đã sôi được 10 phút thì mình sẽ để vô đây một cái giá nhỏ muối, cái giá múc canh nhỏ nhỏ của mình nữa các bạn ha. Thì các bạn cho muối vào ha. Thì các bạn cứ quậy đều nó lên cho nó tan muối. Thì mình sẽ sử dụng muối hột nha các bạn. Cái phần muối hột trắng á, cái muối nó sẽ đậm đà hơn ha. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào đó một giá đường luôn nha các bạn. Đó là một cái giá canh nhỏ nhỏ của mình đó. Thì các bạn sẽ cho một giá đường luôn. Thì các bạn để cho nó sôi lên ha. Thì mình cũng vẫn hớt bọt luôn các bạn. Đặng một lát cho cái nồi nước của mình cái nồi nước mắm lên chai của mình nó sẽ trong hơn nha. Thì các bạn cứ vớt bọt giống như cái lúc mà mình nấu canh hay là nấu súp vậy đó các bạn. Thì các bạn cứ vớt bọt cho nó nồi nước trước trong. Các bạn để một lát các bạn muốn cái màu của nó sẽ vàng hơn ha, nó vàng đỏ hơn á các bạn, thì một lát nữa mình sẽ để màu vô. Các bạn sẽ giờ mình sẽ nêm nó thử cái nó vừa ăn chưa nha. Các bạn thì nêm vô thì nó hơi mặn mặn á các bạn, nó mặn ha, nó hơi cứng hơn là cái phần nước mắm mình mặn. Hoặc là mà các bạn nêm là vừa ăn là được, thì tùy theo khẩu vị của mỗi gia đình ha. Các bạn cứ nêm sao mà vừa ăn của mình là được rồi. Thì cái khẩu vị của mình thì nó hơi lẹt á các bạn. Một lát nữa mình sẽ để cho nó sôi một xíu nữa thì mình sẽ cho vào đó và mình sẽ cho thêm một nửa muỗng cà phê bột ngọt nha các bạn, để nó dằn cái độ cho nó không nó quá mặn và cũng không quá ngọt ha. Giờ thì nó lẹt thì mình sẽ thêm vô là đường đó. Thì các bạn cứ để thêm đường vô cho nó có hậu hơi ngọt ngọt á các bạn, mặn mà có hậu ngọt ha. Lúc đó nước mắm mình ăn nó mới ngon. Nó hơi ngọt ngọt là vừa. Các bạn nấu hơi cứng một xíu là nó hơi mặn một ít xíu đó các bạn. Thì mình sẽ để nó được lâu ha. Các bạn nấu mà nó vừa ăn thì mình sẽ để không có được lâu. Các bạn nấu cho nó hơi cứng cứng thì mình sẽ để được khoảng 2 tuần. Các bạn nấu càng mặn thì các bạn để được càng lâu. Mà lâu mặn quá thì nó ăn sẽ không tốt cho sức khỏe các bạn. Thì các bạn cứ nấu vừa vừa ăn là được. Thì các bạn cứ để mình đã nêm để vô xong thì mình sẽ để cho nó sôi thêm 10 phút nữa các bạn, cho nó sắc bớt cái phần nước này lại ha. Sắc bớt cái phần cái nồi nước của mình nè. Đó, bây giờ thì tiếp theo thì chúng ta sẽ thắng caramel nha các bạn. Bạn bắt một cái chảo khác lên trên bếp thì chúng ta sẽ cho 1,5 muỗng canh đường. Bắt lên bếp thì chúng ta để lửa là bắt lên cho cái đường nó tan để chúng ta thắng caramel nha. Thì mình lại một xíu thì đường của mình nó đã tan rồi đó các bạn. Các bạn muốn cái màu nước mắm của mình nó đỏ hơn ha, đẹp hơn thì các bạn sẽ để cái caramel nó sẫm màu hơn. Đó, bây giờ các bạn thấy không?
mình đã để caramel vô nữa thì mình thắng như thế thì nó đỏ hơn rồi đó các bạn. Vừa rồi đó các bạn, để cho nó sôi lại nữa ha, chế cho nó vô trong cái chảo nước mắm của mình luôn. Khoảng 5 phút nữa các bạn. Thì các bạn cứ cho nó vào đem ra để mình một lát nữa cái màu để đun sôi thêm 5 phút. Bây giờ các bạn thấy không? Kẹo lại mình cho vô thì nó đã sắc lại thì nó đã lên một cái màu đẹp hơn ha. Đó các bạn thấy nó ra một cái màu đẹp hơn ha. Đỏ sậm hơn rồi đó các bạn. Rồi bây giờ nó đã luộc rồi đó các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đem đi luộc nha. Mình tắt bếp rằng mình đem đi luộc nha các bạn. Rồi trước tiên thì mình sẽ chuẩn bị một cái tô và một cái lược với lại một miếng vải các bạn. Mình lược như thế thì nó sẽ không có cái phần cặn của nó, sẽ trong hơn ha. Cái nước của nó sẽ trong hơn các bạn. Nó sẽ không có bị lợn cợn. Nhưng các bạn cứ đổ từ từ xuống. Thì khi nào mà các bạn lược mà thấy nó cái xác của nó khô ha, thì cái nước của nó nhiễu xuống hết đó các bạn. Cái xác của nó khô là được. Các bạn thấy không? Nè, để mình nhúng lên cho các bạn xem nha. Tại vì nó hơi nóng mình sẽ không khó dở lên nữa các bạn. Để một xíu nữa nó còn hơi nóng mình chưa có dở lên được. Nước nhung nè. Đó, thì bây giờ thì mình nó đã chảy được một mớ đó hơi nguội đó các bạn thấy không? Đó. Thì các bạn mình nhúng lên. Đó, các bạn thấy nó đã rõ nước xuống bớt rồi đó các bạn. Các bạn thấy nó trong hơn ha. Rồi bây giờ thì mình đã lược xong rồi nè các bạn. Các bạn thấy mình đã lược xong ha. Được một tô nước mắm chai rồi đó. Các bạn thấy không? Nó rất là giống cái màu nước mắm mặn của mình luôn. Màu đỏ rất là tươi, rất là đẹp. Đó, thì mình lược cái xác nó khô như vậy đó các bạn. Là được đó các bạn. Được. Thì bây giờ thì mình sẽ múc ra ha. Một ít đó. Mình để vô trong chén, để cho như vậy thì các bạn sẽ khó thấy hơn. Mình sẽ để vô chén đó, các bạn thấy không? Nó rất là trong luôn. Các bạn, nó rất là đẹp các bạn. Như thế thì các bạn cho nó ra chai ha. Hoặc là ra một cái keo sành nào đó, một cái keo nào đó thì các bạn có thể để các bạn, nếu mà các bạn mặn nó hơi mặn ha thì các bạn có thể để ở ngoài, để ở ngoài môi trường bình thường thì các bạn có thể ăn được khoảng 3-4 ngày. Nếu mà các bạn để trong ngăn mát tủ lạnh thì các bạn có thể ăn được 2 tuần. Bây giờ cái món nước mắm chay của mình đã hoàn thành rồi nè